Nhiều lên xe chỉ cần bấm mở cửa lên xe, gương mở ra ạ. Lên xe, đóng cửa, nút đề đây. Bây giờ muốn nổ máy ấy, chỉ cần đạp phanh ở dưới, đạp phanh ở dưới, đồng thời nhập này một cái. Nổ máy. Mình đi lên. Đấy, đơn thao tác đơn giản, không cần phải chọc, phải bấm thêm cái lưỡi này, phải chọc vào lỗ này, tìm vào vặn, đơn giản. Muốn tắt máy thì cũng đạp phanh, giữ cái nút này khoảng hơn 1 giây tí tắt máy. Đấy. Mở cửa ra này mới tắt màn hình này. Đấy. Đấy, ra xe khóa cửa đó. Khóa cửa. Gương gập lại. Đó. Như này chỉ cần nhìn vào gương là biết xe đã khóa hay là đang mở. Gương gập là 100% là xe đã khóa. Tất nhiên là có tự lên kính, kính nào chưa lên thì nó lên hết, để tránh trường hợp quên lên kính này, mưa nó vào trong xe hoặc là người ta mở cửa người ta vào lấy đồ trong xe. Rồi ok, tắt đi nha.